Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Hiểu Đúng về Đức Phật tập 7. 3 phẩm chất vĩ đại của Đức Phật. Trong tập trước, chúng ta đã biết vì sao một vị Phật xuất hiện vô cùng hiếm hoi và vai trò đặc biệt của Ngài đối với thế gian. Nhưng điều gì đã khiến Đức Phật trở thành bậc được tôn kính suốt hơn 2.000 năm? Những phẩm chất nào làm nên sự vĩ đại của một bậc chánh đẳng giác? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong tập hôm nay. Điều gì khiến hàng triệu người trên khắp thế giới suốt hơn 2.500 năm qua vẫn luôn dành sự kính ngưỡng sâu sắc đối với Đức Phật? Có người sẽ nói đó là vì trí tuệ của Ngài. Có người cho rằng chính lòng từ bi vô hạn mới là điều làm nên sự vĩ đại. Lại có người tin rằng Đức Phật được tôn kính bởi những năng lực phi thường mà một người bình thường không thể có. Nhưng nếu nhìn vào những lời dạy nguyên thủy, có thể thấy điều làm nên một vị Phật không chỉ nằm ở một phẩm chất riêng lẻ. Sự viên mãn của Ngài là kết quả của nhiều công hạnh được vun bồi qua vô lượng kiếp. Trong đó, nổi bật nhất là 3 phẩm chất luôn song hành với nhau: thanh tịnh, trí tuệ và đại bi. 3 phẩm chất ấy không tách rời nhau. Nếu thiếu một, con đường giác ngộ sẽ không thể trọn vẹn. Điều đầu tiên là sự thanh tịnh của tâm. Trong cuộc sống, con người thường nghĩ rằng thanh tịnh là sống ở nơi yên tĩnh, tránh xa những ồn ào của thế gian. Có người lên núi, vào rừng hay tìm đến những nơi vắng vẻ với mong muốn tâm mình được bình an. Nhưng theo Đức Phật, sự thanh tịnh thật sự không phụ thuộc vào nơi chốn. Một người sống giữa rừng sâu vẫn có thể đầy tham vọng và phiền não. Ngược lại, một người ở giữa cuộc sống đông đúc vẫn có thể giữ được nội tâm an ổn. Điều quyết định không phải là hoàn cảnh bên ngoài, mà là những gì đang diễn ra bên trong tâm. Đức Phật được gọi là bậc hoàn toàn thanh tịnh vì mỗi gốc rễ của tham lam, sân hận và si mê trong Ngài đã được đoạn trừ tận gốc. Điều này rất quan trọng. Thông thường, khi một cơn giận xuất hiện, con người cố gắng kìm nén để không bộc lộ ra ngoài. Khi lòng tham khởi lên, nhiều người tìm cách kiểm soát bản thân để không hành động theo nó. Đó là sự chế ngự. Nhưng chế ngự không đồng nghĩa với chấm dứt. Giống như cỏ dại chỉ bị cắt phần ngọn, một thời gian sau vẫn tiếp tục mọc lên. Đức Phật không chỉ cắt ngon, Ngài nhờ tận gốc. Bởi vậy, trong tâm của một vị Phật không còn điều kiện để tham lam xuất hiện, không còn nguyên nhân để sân hận sinh khởi, và cũng không còn bóng tối của vô minh che phủ. Đó là sự thanh tịnh tuyệt đối. Phẩm chất thứ hai là trí tuệ. Nhiều người thường đồng nhất trí tuệ với kiến thức. Một người học nhiều sách, có học vị cao hay ghi nhớ rất nhiều điều, thường được xem là người thông minh. Nhưng trong Phật Pháp, trí tuệ mà Đức Phật đạt được không phải là sự tích lũy thông tin. Ngài không trở thành bậc giác ngộ vì biết nhiều hơn người khác. Điều làm nên trí tuệ của Đức Phật là khả năng thấy rõ bản chất của mọi hiện tượng. Ngài nhìn thấy những điều mà phần lớn con người không nhận ra. Thấy rằng mọi sự vật đều vô thường. Thấy rằng những gì con người bám víu cuối cùng đều thay đổi. Thấy rằng khổ đau không xuất hiện một cách ngẫu nhiên, mà luôn có nguyên nhân. Và quan trọng hơn cả, Ngài thấy được con đường để chấm dứt những nguyên nhân ấy. Chính vì nhìn đúng bản chất, nên mỗi quyết định của Đức Phật đều xuất phát từ trí tuệ, chứ không từ cảm xúc. Có một lần, một người mang lòng thù hận đến xúc phạm Đức Phật bằng những lời lẽ rất nặng nề. Ngài chỉ lặng lẽ lắng nghe. Đến khi người ấy dừng lại, Đức Phật hỏi một câu rất nhẹ nhàng. Nếu có người mang quà đến tặng, nhưng chủ nhà không nhận, món quà ấy sẽ thuộc về ai? Người kia đáp rằng nó vẫn thuộc về người mang đến. Đức Phật mỉm cười và nói rằng những lời xúc phạm ấy cũng giống như món quà không được nhận. Chúng vẫn thuộc về người đã mang đến. Qua câu chuyện ấy, có thể thấy trí tuệ của Đức Phật không nằm ở việc tranh thắng hay phản bác người khác. Ngài nhìn sâu vào nguyên nhân của hành động. Một người đầy sân hận vốn đã tự mang khổ đau trong lòng. Nếu đáp trả bằng sân hận, vòng xoáy ấy sẽ không bao giờ kết thúc. Chỉ có trí tuệ mới có thể chấm dứt hận thù. Đó cũng là lý do Đức Phật từng dạy rằng hận thù không thể diệt hận thù. Chỉ có tình thương mới có thể hóa giải hận thù.
Đây là quy luật đã tồn tại từ ngàn xưa. Phẩm chất thứ ba cũng là điều khiến rất nhiều người cảm phục Đức Phật, chính là lòng đại bi. Từ bi không đơn thuần là thương người, cũng không phải sự thương hại. Đại bi là khả năng cảm nhận nỗi khổ của người khác như chính nỗi khổ của mình, đồng thời luôn mong muốn giúp họ tìm được con đường thoát khỏi đau khổ. Điều đáng quý là lòng từ bi của Đức Phật không dựa trên sự phân biệt. Ngài không chỉ yêu thương những người kính trọng mình, ngay cả những người từng chống đối, phỉ báng hay tìm cách hãm hại, Đức Phật cũng không nuôi dưỡng sự oán ghét, bởi Ngài hiểu rằng những người ấy đang bị vô minh chi phối. Họ hành động vì chưa thấy được sự thật. Chính sự thấu hiểu ấy đã chuyển hóa thành lòng cảm thông. Trong cuộc đời của Đức Phật có rất nhiều câu chuyện thể hiện điều này. Ngài từng cảm hóa tên cướp khét tiếng Angulimala, người đã gây ra biết bao tội ác. Nếu nhìn bằng con mắt thông thường, có lẽ ai cũng cho rằng một kẻ như vậy không còn hy vọng thay đổi. Nhưng Đức Phật không nhìn vào quá khứ. Ngài nhìn vào khả năng chuyển hóa của một con người. Cuối cùng, Angulimala từ bỏ con đường bạo lực, xuất gia và trở thành một vị tỳ kheo, sống đời phạm hạnh. Câu chuyện ấy không nhằm ca ngợi phép màu. Điều đáng nói là sức mạnh của lòng từ bi và trí tuệ có thể làm thay đổi cả một cuộc đời. Đó cũng là điều Đức Phật đã thực hiện với vô số người trong suốt 45 năm hoằng pháp. Nhìn kỹ hơn sẽ thấy ba phẩm chất này luôn hỗ trợ lẫn nhau. Nếu chỉ có lòng từ bi mà thiếu trí tuệ, con người rất dễ giúp người khác bằng những cách vô tình khiến họ phụ thuộc hoặc tạo thêm hệ quả không mong muốn. Nếu chỉ có trí tuệ mà thiếu từ bi, sự hiểu biết có thể trở nên lạnh lùng và xa cách. Còn nếu thiếu sự thanh tịnh của tâm, cả trí tuệ lẫn lòng từ bi đều dễ bị pha trộn bởi tham vọng, danh lợi hay cái tôi. Đức Phật viên mãn vì cả ba phẩm chất ấy đều đạt đến mức hoàn hảo. Chính vì vậy, lời nói của Ngài luôn xuất phát từ trí tuệ. Hành động của Ngài luôn bắt nguồn từ lòng từ bi, và mọi việc Ngài làm đều không còn bị chi phối bởi lợi ích cá nhân. Đó là hình mẫu mà người học Phật hướng đến, không phải cố gắng trở thành một vị Phật trong thời gian ngắn, cũng không phải tìm kiếm những năng lực đặc biệt, mà từng ngày nuôi dưỡng tâm trong sạch hơn, hiểu biết sâu sắc hơn và biết yêu thương đúng cách hơn. Ba phẩm chất ấy không chỉ dành riêng cho một bậc giác ngộ. Mọi người đều có thể bắt đầu vùng bồi từ những việc rất nhỏ. Giữ tâm chân thành thay vì dối trá. Quan sát bản thân thay vì chỉ nhìn lời của người khác. Biết lắng nghe nhiều hơn. Biết tha thứ nhiều hơn. Biết dừng lại trước khi để cơn giận điều khiển lời nói và hành động. Mỗi bước chuyển hóa ấy đều là một bước tiến trên con đường mà Đức Phật đã chỉ bày. Thế nhưng, để đạt đến sự viên mãn như Đức Phật, chỉ ba phẩm chất ấy vẫn chưa đủ. Phía sau sự giác ngộ của Ngài là một hành trình dài đến mức gần như không thể hình dung, kéo dài qua vô số kiếp sống, với biết bao lần hy sinh, nhẫn nại và tích lũy công hạnh. Vậy trước khi trở thành Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, Ngài đã trải qua hành trình như thế nào? Vì sao một vị Bồ Tát phải tu tập qua vô lượng kiếp mới có thể thành tựu quả vị chánh đẳng giác? Đó sẽ là nội dung của tập tiếp theo. Hành trình Bồ Tát quả vô lượng kiếp. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.